Xin chào tất cả các bạn, hiện tại thì mình đang chế một chiếc võng xếp. Đây là cái khung sau khi mình đã hàn xong, đây là cái chân đế của chiếc võng xếp này. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ video làm về cái võng xếp nha các bạn. Đây là các thanh đỡ sau khi mình đã cắt ra xong. Bây giờ mình sẽ tiến hành hàn luôn cho các bạn xem và các bạn sẽ hình dung chiếc võng xếp này nó như thế nào nha các bạn. Đây là cái thanh chữ A, tức là cái bộ phận đỡ hai bên của chiếc võng xếp này. Sau khi mình đã hàn xong và mình sơn chống rỉ ở các mối hàn sau khi đã gia công xong. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cách lắp đặt chiếc võng xếp này nha các bạn. Thì cái võng xếp này nó sẽ cấu tạo gồm hai bên thanh đỡ. Đấy, các bạn đã nhìn thấy ở đây. Bây giờ mình sẽ lắp đặt cho các bạn xem nhé. Thì nó sẽ được gắn kết nối được nhờ cái trục này. Đây là thanh chữ A đỡ hai bên của chiếc võng xếp. Đây là cái thanh để gá đỡ cho thanh chữ A này. Lần nữa mình sẽ giải thích kỹ cho các bạn xem về cái võng xếp này. Bây giờ mình sẽ tiến hành lắp đặt các bạn nhé. Đây mình sẽ lắp đặt nốt phía bên còn lại của thanh chữ A này. Sau khi mình đã lắp đặt xong thì nó sẽ được cái hình dạng như thế này. Thì chiếc võng xếp này có khả năng gấp gọn lại được. Đấy, các bạn thấy đây, hình dung như thế này. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sơn chống gỉ và mình sẽ phun sơn màu cho chiếc võng này để nó hoàn chỉnh. Bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành sơn nha các bạn. Đây là chiếc võng xếp sau khi mình đã hoàn thiện xong. Như các bạn đã nhìn thấy được sơn màu xanh khá là đẹp. Ở đây mình chọn màu xanh. Các bạn thích thì có thể sơn những cái màu khác. Tại đây thì nó sẽ có một cái móc treo. Và đây chính là cái thanh chữ A để chúng ta đỡ võng hai bên. Bên dưới này có các trục khớp, hoàn toàn có thể tháo ra nắp vào được. Trong quá trình chúng ta sửa chữa thì chúng ta có thể tháo ra nắp vào. Đây là cái móc treo võng các bạn. Thì ở cái con ốc này mình làm thiết kế ra thì mình sẽ thiết kế ra nó có thể khả năng tháo rời được. Ví dụ như con ốc này không may xảy ra cái tình trạng mà bị cháy ren các bạn, thì có thể tháo ra và thay được, không giống như các loại võng xếp khác người ta hàn nền. Nhưng mà ở đây mình sẽ thiết kế tháo rời để trong quá trình sửa chữa cũng như là lắp đặt nó dễ dàng hơn. Đây chính là cái thanh đỡ của em nó. Thanh đỡ này sẽ nhằm mục đích là cố định cho cái thanh chữ A này được dựng đứng hoặc là ngả theo một cái góc độ mà cần thiết. Đấy. Bên này cũng thế, cũng tương tự, có một thanh chữ A và được gắn đỡ nhờ cái thanh đỡ bên dưới, tức là thanh nẹp cố định. Bên dưới này mình có hàn những cái chân bằng sắt hộp và mình sẽ bịt kín hai đầu luôn, không cho nước nó ngấm vào luôn các bạn. Và ở cái chân này thì mình sẽ sử dụng một cái loại bằng cao su, mình sẽ bọc với cái chân này để trong quá trình sử dụng đặt ở trên nền gạch men thì nó sẽ không bị xước gạch men nha các bạn. Đây mình sẽ đặt vào đây nha các bạn. Đây là cái chân cao su sau khi mình đã lắp đặt xong. Đây các bạn nhìn thấy đây. Trong quá trình sử dụng thì nó sẽ được chắc chắn hơn, nó không bị trượt nha các bạn, và nó không làm chiếc võng xếp này thì có khả năng tháo rời từng bộ phận nha các bạn. Mình thích thiết kế kiểu tháo rời và xếp gọn, trong quá trình mà mình di chuyển nó dễ dàng hơn nha các bạn. Đấy.
Thì cái võng xếp này thì cái thanh sắt ở giữa mình sử dụng sắt hộp. Cái sắt hộp mình sử dụng ở đây là sắt hộp mà phi 36 nha các bạn. Nó khá là to mà nó cũng không nặng lắm đâu các bạn. Để làm cái bộ phận là khung đế bên dưới, tạo cho một cái điểm nhấn vững chắc hơn trong quá trình sử dụng, nó không bị ngả nghiêng. Còn cái thanh đỡ này, tức là cái thanh gá này thì mình sử dụng phi 21. Con ốc giữ cố định ở cái thanh gá thì là mình sử dụng con ốc 16. Còn cái thanh chữ A này mình sử dụng sắt phi 27 loại tròn. Đấy. Đây là toàn bộ chi tiết của em nó. Bây giờ mình sẽ đo cái khả năng độ mở hai bên của chiếc võng này nha. Cái độ mở hai bên của chiếc võng này thì độ mở tối đa có thể rơi tầm khoảng 2m50 hoặc là 2m60. Ở đây mình chưa mở hết cỡ nha các bạn, mình mở cái mức độ tầm vừa phải. Rồi, bây giờ mình sẽ mắc võng cho các bạn xem nha. Đấy, chỉ việc mắc cái võng này và chúng ta lên đây ngồi thôi. Hiện tại mình đang để cái độ mở là 2m50. Thì cái độ mở này thì một người ngồi hay là hai người ngồi thì trong quá trình đua võng thì mình thấy cũng cảm giác rất là thoải mái thôi. Duỗi tay, duỗi chân thì cũng khá là thoải mái luôn các bạn. Cái này thì đua thoải mái luôn các bạn, nó rất là vững chắc nhờ những cái sắt hộp 36 ở bên dưới và nó chõi sang hai bên. Mình thấy cũng khá là nhiều người làm võng xếp, nhưng mà cái này mình thiết kế theo phong cách riêng của mình. Đấy. Ở cái móc này thì nó có một cái trục bi như các bạn đã biết rồi. Trong quá trình đua thì nó sẽ xoay và trơn tru hơn rất là nhiều. Hôm nay thì mình cũng muốn chia sẻ cái mẫu này tới tất cả các bạn. Các bạn nào yêu thích thì có thể tự làm được cái võng xếp như thế này. Với một cái võng xếp các bạn tự làm ra thì chắc chắn giá thành sẽ rẻ hơn rất là nhiều so với những chiếc võng xếp ở trên thị trường. Do công các bạn bỏ ra, và khi những chiếc võng các bạn tự làm ra thì các bạn làm trên đó thì sẽ có cảm giác là thoải mái hơn và yêu thích hơn, do những cái sản phẩm đấy mà các bạn tự làm ra mà. Rồi, video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn thấy hay thì like và chia sẻ cho bạn bè, và đừng quên nhấn nút subscribe, đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.